ở vài bữa ra chơi mà. Để mà giờ còn đâu. Cái dự án treo thì nói chuyện là gì?
để công nhân đi làm gì ở chỗ khu vấn đãi cùng với dân nhà mình. Bố mẹ nó ở trong đấy. Bữa đêm ơi. Hơn hết chút nào. Tiền nhiều lại còn bị bắt bệnh não, không biết tiêu gì còn lại tiền nào đưa tiền. Đưa lên đấy phải cho anh cái tóc nhiều nhiều tí nữa. Không lại bảo cái ông già này vẫn đi làm thì phải chết phải. Độc chọc rồi vẫn đi làm. Không phải ông già cũ này vẫn đi làm. Già thế vẫn đi làm. Hôm cưới Dương lại phải đưa phơi mấy nghìn lượt xem đấy, đùa.